Chào mọi người, hôm nay mình trồng được một chậu lan, người ta kêu loại là lan dendro gì nè mọi người. Nói chung mình thấy lan sắc màu sắc thiệt đẹp, nhưng mà mình không có rành tên lắm đâu. Nuôi về rồi mình chỉ gây giống ra rồi mình trồng thôi mọi người. Người ta kêu này lan dendro màu tím nè mọi người, tím đậm đó nha. Thấy cái nhánh bông của nó đẹp ghê không đó. Nhánh bông này đẹp, quá trời đẹp luôn á. Trồng mà ở nhà mình trồng mà mình nó ra bông vậy là mừng lắm, tại vì thích. Không biết trồng, không biết bón phân, nó cũng không có ra bông đâu mọi người. Lâu lắm nó mới được ra bông như vậy nè. Ra bông rồi ra nụ nữa nè, cái nụ nhỏ xíu à, đang nhánh nữa nè. Rồi mọc lên đây nhánh. Mọi người nhớ ủng hộ cho mình nha. Cảm ơn mọi người.